trời giật trở lạnh như đã không còn lo. Chỉ cần có ở cạnh là chú mèo tròn vo. Không phải là quậy nên không cần trên cung trăng. Chỉ cần tỉnh dậy để thấy mèo đang tung tăng. Và mẹ vẫn hay giận là anh phải nhớ đến hai điều. Dù rửa mặt như mèo mẹ vẫn sẽ mãi yêu. Điều thứ nhất mọi nỗi buồn là anh phải vứt mau. Còn điều thứ hai là không được để cho đôi mắt đau. Lê lê các bạn không có pet mèo trong vòng tay. Chỉ cần tới hoàng thượng là cuộc đời màu hồng ngay. Không bao giờ thấy cô đơn cứ luôn có mèo đi theo. Bắt chước là mèo cơ nha nơi cuộc tớ. Có những điều đơn giản như làm ta say đắm. Không phải đôi bàn tay đã có được ai nắm. Mà là điều tồn tại mãi không cần phải gia hạn. Và đó là khi ta đã có một chú mèo là bạn. Còn mèo nhà anh thì bộ lông vàng óng, đôi mắt to tròn đúng dáng kiểu hàng đẳng tức thì rất đáng nhớ. Mèo nhà tớ thì rất đáng yêu. Ngày hoàng thượng về dinh anh sẽ mãi ngóng theo, sợ để boss một mình rồi lại khóc. Mèo nhà anh không thích phải trèo cây cau. Mèo nhà anh không thích bị đem khoe trên đảo. Mà nó chỉ mong vào một ngày mai sau tên của nó sẽ được số hộ khẩu thêm vào. Không phải là simi. Mèo nhà anh không chơi về lửa mà chỉ bắn tim khi lúc có người đi tới gõ cửa. Mèo nhà anh không ăn cá vẫn sẽ chẳng chán mau. Nếu một ngày mà mèo tăng giá anh cũng sẽ không bán đâu. Mèo nhà anh không mau lớn nhưng ai cũng muốn có được. Chuột gặp mèo nhà anh cũng không bị nó rượt. Mèo nhà anh chỉ vây tay chứ không có gần lại. Bởi vì mèo nhà anh đấy là mèo thần tài.